I think I cry a little too hard, but my journal is so wet. Sorry. Is this correct? Yes. Hooray! Hip hip hooray! Mà mỗi lần mình stress thì mình sẽ bị nôn mửa. Hi Kens, mình là Khanh người Việt Barbie và đây là lúc mà mùa đông của mình bắt đầu. Thực ra chưa kịp bắt đầu thì mình đã cảm giác nó kết thúc luôn rồi. Trong một buổi tập tạ bình thường thì mình lỡ làm rơi cục tạ 10kg thẳng xuống cái ngón chân ngọc ngà của mình. 24 giờ sau thì mình vừa cầm máu vừa cố gắng đi đứng ít nhất có thể. I don't know what to do. Now I'm watching YouTube and eat my overnight oats because genuinely I don't know what to do. I can't even like stand up. Like I can, but the moment I stand up it bleeds even more. Mình tới bác sĩ và biết rằng mình đã bị gãy xương ngón chân, mà đúng ngay cái khớp nối cái bàn chân với ngón chân của mình, nên là mình không thể gập ngón chân, cũng không thể bước đi quá nhiều. Nghe xong thì mình suy sụp luôn, vì bác sĩ bảo mình là không được chạy, không được tập gym trong ít nhất 6 tháng tới. May là mình cũng có vài đứa bạn thân đỡ đần những ngày đầu, nhưng dù vậy thì mình vẫn cảm giác như bị lấy đi mất một phần cơ thể. Cứ đi cà nhắc từng bước, mình nhận ra rằng từ trước đến giờ mình đã xem việc có một đôi chân bình thường là điều hiển nhiên. Hôm đó mình lết một mình đến phòng khám, mình chỉ ước có thể đi đứng được bình thường lại. Trên xe bus mình cảm giác được ánh mắt của mọi người nhìn xuống chân của mình, rồi bắt đầu thương hại mà nhường ghế. Mình thấy mình khác lắm. Mình cứ có câu hỏi sao mình phải bị như vậy chứ. Có những ngày á mình thèm chạy bộ đến phát khóc luôn, nhưng mà chỉ đi được vài bước thôi là đã đau chân lắm rồi. Thì đây là hình ảnh chạy về đích marathon. Thì năm nay mình có ý định chạy marathon, mình đã mua vé từ năm ngoái rồi, nhưng mà vì ngón chân 1 tháng trước khi chạy marathon là mình không thể chạy được. Gãy xương thì nhức lắm, nhưng đến cuối tuần thì mình vẫn phải đi bộ đến siêu thị, đến chợ để mua đồ ăn về. And on the day that I felt the most painful, I still had to. I still went to get groceries, and it was I was in so much pain. I couldn't tell anyone. Dù bạn bè có rủ mình đi chơi, mình cũng muốn lắm, nhưng mà đành phải từ chối. Vì chỉ cần đi bộ liên tục 10 phút thôi là đầu gối của mình đã bỏ cuộc. Mình đau, và mình cảm giác như đánh mất đi chính mình. Không chạy được, không nâng tạ được, không mang giày được, không gặp bạn bè được. Chỉ đứng thôi cũng đã mất thăng bằng. Và đến lúc này mình mới hiểu được câu Health is wealth. Sức khỏe là tài sản quý giá nhất. Còn cái chân bình thường thì mình mang giày bình thường của mình, thì lúc mình đi xe bus nha, hay mình đi đâu ai cũng sẽ nhìn mình nha. Từ những cơn đau nhỏ đó là cả một tác động lan rộng đến thể chất lẫn tinh thần của mình. Mình không thể đi ra ngoài, không thể giao lưu với mọi người, mình không vận động nhiều lúc trước nữa. Và lúc này thì cũng là lúc mà gần đến kỳ thi của mình. Mình học rất là nhiều, học rất là chăm chỉ. Hiện tại thì là 6:55, mình mới dậy lúc 6:30. Tại vì mình sẽ ngồi học bài tiếp. Từ những cơn đau nhỏ, từ từ nó cứ tác động lên tinh thần của mình càng ngày càng nhiều. Và những cái stress từ học tập của mình, chuyện gì đến cũng đã đến. Mình đã chính thức buồn mụn. Khi stress vài ngày thì da của mình bắt đầu nổi vài cục mụn. Lúc đầu thì mình thấy hơi kỳ kỳ, nhưng mà về sau thì mình mới thấy rất là tự ti.
Những ai mà từng bị nổi mụn rồi mới hiểu cái cảm giác mà cái nốt này chưa lặn, nốt khác đã trồi lên. Cứ như mình mất hết kiểm soát vậy á. Mình chỉ muốn bỏ cuộc thôi. Bây giờ đến make up cũng không che nổi, cười á cũng không giấu được nữa rồi. Mình nhìn mình trong gương mà thấy một phiên bản rất tự ti. Lúc này mình còn không dám mở camera lên mà nhìn cái mặt của mình từ camera trước, giống như thể mình đang thất bại vậy á. Thể thao thì không làm được nữa rồi, giờ tới cái mặt cũng xong luôn. Đêm nào mình cũng buồn hết trơn. Mình buồn là vì cảm giác rất là bất lực. Chân của mình thì gãy, trách ai được. Đâu phải ngày 1, ngày 2 là lành. Mặt thì bùng mụn, chữa sao nổi. Tự nhiên mình thấy mình nhỏ bé, yếu ớt và tủi thân hơn bao giờ hết. Giai đoạn này mình đã ít vận động, giờ thì tự ti vì da lại khiến mình ngại ra đường hơn nữa. Những ngày đó mình chợt nhận ra cái tình yêu bản thân mà mình tưởng mình đã xây dựng bấy lâu thật ra rất tạm bợ. Nó không đến từ việc mình thực sự yêu cuộc sống của mình, mà nó đến từ việc mình còn lành lặn, còn trông ổn, còn kiểm soát được mọi thứ. Nó đến từ việc mà mọi người đánh giá nhìn mình như thế nào. Chỉ cần một sự cố nhỏ thôi, cái gương mặt của mình xấu đi một chút bất lực là mình lập tức hạ thấp giá trị của bản thân. Và cái suy nghĩ đó làm mình sợ lắm. Mình biết cuộc sống của mình đâu chỉ có bề ngoài, và mình đâu thể sống vì mọi người. Mình biết rằng mình vẫn có ý nghĩa, kể khi mình thấy vô dụng, hay là kể cả lúc mà mình thấy xấu xí nhất. Mình không muốn bỏ cuộc. Thế là mình quyết định phải hành động. Tôi nghĩ mọi người, mình không biết tại sao mình lại đặt một cái lịch hẹn để tập Pilates, vật lý trị liệu vào lúc 7 giờ. Cái bây giờ mình phải ngủ dậy nên mình nghĩ đến nó. Ao. Và mình đã bắt đầu hành trình tập Pilates. Đầu tiên là với vật lý trị liệu, sau đó là thử nhiều chỗ Pilates khác nhau. Sau vài tuần thì mình cảm thấy tâm trạng của mình cũng ổn hơn. Mình không còn cảm thấy yếu xìu nữa, mình thấy có động lực hơn. Và từ đó mình bắt đầu đã cố gắng ra ngoài đường nhiều hơn. Không chạy marathon được thì sao? Thì mình vẫn tới chỗ đó lấy cái bảng tên, lấy đồ free như bình thường. Mình trả tiền mà đúng không? Dù cho thể trạng chưa trở lại 100%, mình vẫn cảm thấy mình đang sống lại từng chút một. Lúc đó mình mới hiểu, ngày xưa mình đã chấp vào những thứ mà người ta cho là tốt: nâng tạ, chạy bộ, hiệu suất, thành tích. Mình nghĩ nếu không làm được những điều đó thì mình không khỏe mạnh. Nhưng giờ mình biết, chỉ cần cơ thể của mình đủ khỏe, đủ động, mình cảm nhận được là hạnh phúc rồi. Và mình cũng nhận ra mình không thể buồn vì gương mặt này mãi được. Mình phải làm gì đó. Trước đây mình đã thử mọi cách, bác sĩ da liễu nè, thuốc uống, thuốc bôi, nhưng mà vẫn bùng mụn. Cuối cùng thì mình hiểu ra rằng vấn đề đến từ bên trong. Mình điều chỉnh ăn uống, ngủ nghỉ, tối giản skincare. Mình nhắc mình rằng mụn không thể ngăn cản mình sống tiếp được. Thế nên mình trở lại với bạn bè, những cuộc trò chuyện, những buổi gặp gỡ. Mình bay sang Melbourne để cạnh người thân. Lúc mình thấy mình chẳng có giá trị gì cả, họ vẫn ôm lấy mình như bình thường. Cảm giác đó khiến tất cả những tuổi hòn của mình nhỏ lại. Khi trở về Sydney, mọi thứ như mở ra. Mình nhận được những cơ hội mới. Từ những điều mình nộp đơn trong những ngày bị kẹt trong phòng, mình đã được nhận vào bệnh viện mà mình từng nộp đơn lúc mình mới gãy chân. Đây là muốn có việc làm ở bệnh viện, mặc đồ của AIM. Mình thấy không, volunteer là tình nguyện viên. Chúng từ lúc ngày xưa mà mình cũng rất là muốn được đi tình nguyện. Mình đã tìm được một chỗ thiện nguyện mà đúng với tâm ý của mình luôn, đó là được dạy học ở các lớp học thiện nguyện. Cho mình đang rất là háo hức, nhưng mình để xem mình có được nhận hay không đó. Mình được nhận vào tổ chức thiện nguyện lúc mà mình cũng bị gãy chân. Aww. You're the best teacher ever! Really? Yes! Thank you! Like these? No, like, you're the first on the best teacher leaderboard! Mình đã vừa mới nộp đơn trúng tuyển vào hai bệnh viện pháp y và nhà tù. Và mình rất là muốn được trải nghiệm ở trong đó.
những cơ hội này không tự nhiên mà rơi xuống đời mình. Nó được tạo ra từ chính những khoảnh khắc buồn bã và chán nản nhất. Khi mình bắt đầu được trao cơ hội mới, được làm những điều mà trái tim mình theo đuổi bấy lâu, mình mới thấy cuộc sống bắt đầu có ý nghĩa trở lại. Từ đó, từng bước đi đối với mình đều là một báu vật. Mình đi cẩn thận hơn. Mình nghĩ từng bước đi này không là điều hiển nhiên nữa. Và mình không còn sống theo điều mà người khác nghĩ là tốt nhất cho mình. Có lúc mình thấy mình xấu xí đến mức không dám nhìn gương, nhưng rồi chính những trải nghiệm lại khiến từng khoảnh khắc trở nên trọn vẹn hơn. Chiếc nhật ký mùa đông nhỏ này là lời nhắn của mình gửi đến những người xem và cũng như gửi đến chính mình. Coi những vẻ đẹp chỉ đâm chồi khi cơn mưa đã qua. Sẽ có những người khác nhìn vào và chẳng biết mình đã trải qua những gì. Người ta sẽ nói mình làm lố, người ta sẽ nói mình thiếu nghị lực. Nhưng mình tin mỗi người chúng ta vẫn đang cố gắng từng ngày để tìm ra điều mà mình thật sự trân quý nhất. Và mình muốn cảm ơn đến gia đình, bạn bè và những người thân của mình vì đã luôn cùng mình đi qua 4 mùa xuân, hạ, thu, đông. Cảm ơn mọi người đã xem video. Bye Kens.